Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha trị đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ mắc nợ chúng con. Xin cho để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con qua khỏi sự dữ. Kính mừng Maria, đầy ơn phước Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phước lạ hơn mọi người nữ, và Chúa Giêsu con lòng bà cùng phước lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi này và trong giờ lâm tử. Đây là tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ Freedom Park tại Westminster, California 92683 vào ban đêm.